Ở video lần trước mình đã giới thiệu với anh em Rappu V500 Pro phiên bản full size này. Vậy thì dưới tuyên bố là em này đã được cân chỉnh lại start sẵn từ nhà máy thì em này sẽ có tiếng gõ như thế nào nhỉ? Và đó chính là tiếng gõ của em Rappu V500 Pro phiên bản full size. Và anh em đừng quên, Rappu vẫn có chính sách bảo hành chính hãng 2 năm đổi mới dành cho anh em. Cứ lỗi là được đổi mới luôn.